Các bạn có biết con người chúng ta hiện vẫn đang tiến hóa và quá trình tiến hóa không ngừng này sẽ làm biến mất một vài bộ phận trên cơ thể của chúng ta. Nghe có vẻ rất khủng khiếp phải không nào? Dường như chúng ta không thể đoán trước được rằng trong tương lai trông mình sẽ như thế nào khi một vài bộ phận bị mất. Theo dự tính của giới chuyên môn, rất có thể đến năm 2523, 15 bộ phận trên cơ thể con người sẽ mất dần chức năng hoặc biến mất hoàn toàn. Chắc hẳn các bạn đang tò mò không biết những bộ phận nào của cơ thể mình sẽ biến mất. Vậy thì ngay bây giờ chúng tôi mời các bạn cùng xem video để biết câu trả lời nhé. Con người sẽ tiến hóa ra sao? Những bộ phận cơ thể con người sẽ biến mất vĩnh viễn. 15. Núm vú nam giới. Các bạn nam ác hẳn đang ngồi tưởng tượng đến cảnh hai cái tỳ bé bé trên ngực của mình không còn thì sẽ trông như thế nào nhỉ? Chúng ta đều biết cả nam giới và phụ nữ đều có núm vú trong giai đoạn phát triển thai nhi. Tuy nhiên, dường như nhụ hoa với đàn ông chỉ mang mục đích trang trí, hoàn toàn không có chức năng kích thích sản sinh sữa và tuyến vú không phát triển to ra như phụ nữ nên không có bầu vú. Vì vậy không loại trừ khả năng nó sẽ mất đi trong tương lai. Các bạn nam có muốn chúng biến mất không nào? (14) Ngón chân. Trải qua quá trình tiến hóa, chúng ta đã có được bàn chân nhỏ gọn như bây giờ. Thế nhưng có lẽ trong tương lai, các bạn nữ của chúng ta sẽ không còn cơ hội để trưng diện những bộ nail với đủ kiểu và màu sắc. Các nhà khoa học nhận thấy chúng ta đã dần chuyển sang giữ thăng bằng hướng về phía ngón chân cái. Cùng với đó, trọng tâm cân bằng của chúng ta vẫn đang chuyển hướng vào bên trong. Nếu xu hướng này vẫn tiếp tục, thì chúng ta sẽ không còn cần đến ngón chân nữa. Và một bàn chân không có các ngón, các bạn có thích không? Tuy nhiên, tất cả dự đoán còn ở rất xa, nên các bạn đừng lo lắng quá nhé. 13. Mí mắt thứ ba. Chắc chắn nhiều bạn sẽ không biết đến mí mắt thứ ba của mình, bởi chúng có mà cũng như không đối với chúng ta. Mí mắt thứ ba là bộ phận đóng vai trò bảo vệ mắt của động vật có vú thời xa xưa khỏi ánh mặt trời và quét sạch mảnh vụn, bụi đẩy ra ngoài hốc mắt. Song theo thời gian, bộ phận này ở người đã tiến hóa chỉ còn lại dấu tích nhỏ và trở thành cơ quan vô dụng. Theo các chuyên gia, mí mắt thứ ba này cũng sẽ mất khỏi cơ thể người hoàn toàn trong tương lai. 12. Điểm Darwin. Hãy thử sờ lên lỗ tai của bạn mà xem, còn có bộ phận này không nhé. Có thể nhiều bạn có đấy, nhưng vì nó chẳng dính líu đến ai nên buồn không để ý. Đây là một điểm gập nhỏ của da hướng về phía bên trên của tai thường thấy trên cơ thể người hiện đại. Nó có thể là tàn dư của quá trình tiến hóa, khi mà chúng ta không còn cần đến bộ phận giúp tập trung âm thanh ở xa, và ngày nay nó không còn phát huy tác dụng gì nữa. Thế nên việc nó biến mất trong tương lai chắc cũng không làm ảnh hưởng gì đến chúng ta. 11. Lông cơ thể. Ai trong chúng ta cũng biết mình tiến hóa từ loài vượn để thành người, và lớp lông trên cơ thể chúng ta đã bị tiêu biến đi rất nhiều do công dụng của chúng không còn cần thiết nữa. Và đương nhiên, số lông ít ỏi còn lại của chúng ta ngày nay sẽ vẫn còn tiếp tục biến mất trong tương lai không xa. Cụ thể, ngoài lông mi dùng để ngăn mồ hôi không rơi vào mắt, lông mũi để ngăn bụi hay râu của nam giới để hấp dẫn phái nữ, thì đa số các loại lông khác đã không còn hữu dụng nữa và chắc chắn sẽ bị loại bỏ bởi chọn lọc tự nhiên. Nếu điều này thật sự xảy ra thì các bạn nữ của chúng ta không còn phải khổ sở đi tẩy lông định kỳ nữa rồi. 10. Răng khôn. Gọi là răng khôn nhưng nó thực sự rất ngu. Chúng ẩn sâu bên trong và chẳng có tác dụng gì ngoài việc thỉnh thoảng sưng tấy và trồi lên gây đau nhức kinh khủng. Ngày xưa khi còn ăn lông ở lỗ, tổ tiên chúng ta phải ăn những thức ăn dai và sống như cây cỏ hay xé thịt. Vì vậy mà chiếc răng khôn chẳng ảnh hưởng gì. Tuy nhiên ở cuộc sống hiện đại, chúng ta không còn hàm răng khỏe mà là một hàm răng trắng sáng. Theo thống kê ngày nay, chỉ có khoảng 5% dân số mọc răng khôn. Chính vì vậy, việc tồn tại của chiếc răng khó ưa này sẽ không còn cần thiết nữa. 9. Cơ lông erector. Chúng ta thường thấy các loài động vật nhỏ như mèo, chó thường xù lông khi chúng tức giận hoặc muốn xua đuổi kẻ thù, và sự thật là chúng ta cũng sở hữu khả năng này. Theo đó, ở các nang lông của con người hiện đại, vẫn còn những nhóm cơ nhỏ phụ trách việc xù lông. Tuy nhiên, khả năng này chỉ được thực hiện một cách bị động, khi bạn bị giật mình, sợ hãi, mà chúng ta vẫn hay gọi hiện tượng này là dựng tóc gáy. Đương nhiên, nó đã không còn cần thiết như ở thời nguyên thủy. Bạn không thể xù lông khi tức giận hay muốn đe dọa kẻ khác. Vậy thì chúng tồn tại để làm gì? Tương lai gần như chúng ta cũng không còn lông, vì vậy việc khai tử nó cũng là một điều dễ hiểu. 8. Xương cụt.
Chắc hẳn các bạn biết rõ xương cụt nằm ở đâu trong cơ thể mình. Đây chính là chiếc đuôi mà chúng ta đã rụng đi trong quá trình tiến hóa thành con người. Trước đây, chúng có vai trò khá rõ ràng là để giữ cơ thể con người được cân bằng trong di chuyển. Thế nhưng con người ngày nay thì cần chúng với mục đích gì nhỉ? Hoàn toàn không, dường như chúng chỉ góp mặt cho vui, nhiều lúc còn gây khó chịu khi phần xương này nhô dài ra. Do vậy, việc có hay không có bộ phận này cũng không để lại hậu quả tiêu cực nào. Thôi thì mất đi càng tốt phải không các bạn? Bảy, xương sườn thứ 13. Hầu hết chúng ta chỉ có 12 chiếc xương sườn, tuy nhiên cái gì cũng có ngoại lệ, vì có 8% số người trên thế giới có chiếc xương sườn thứ 13. Phải chăng các bạn đang nghĩ, những người đó thật đặc biệt và không biết chiếc xương sườn này có vai trò như thế nào? Có lẽ làm cho các bạn phải thất vọng, bởi chúng thật sự chẳng có tác dụng gì đối với cơ thể của chúng ta cả. Chiếc xương sườn thứ 13 này được xem như những gì còn sót lại của quá trình tiến hóa chưa hoàn thiện của loài người. Và chắc chắn trong tương lai, chúng ta sẽ hoàn thiện hơn bởi chiếc xương sườn thứ 13 này đang dần bị loại bỏ vì sự vô dụng của mình. 6. Cơ palmaris. Chúng ta có thể dễ dàng quan sát loại cơ này nổi lên dưới dạng một đường thẳng khi nắm chặt bàn tay lại. Palmaris có vai trò rất quan trọng trong việc tăng lực của tay, đặc biệt là khi leo trèo. Tuy nhiên, ngoài những đô vật, quân nhân, nhà leo núi, thì đại đa số con người hiện đại ngày nay rất ít khi thực hiện những công việc tay chân nặng nhọc. Do đó, nhóm cơ này cũng đang dần tiêu biến. Qua thống kê của các nhà khoa học, hiện có đến 11% dân số thế giới không còn sở hữu cơ palmaris, và con số này chắc chắn vẫn đang tăng lên từng ngày. Do trong sinh hoạt đời thường, chúng hầu như không được sử dụng đến. Năm, xương sống cổ. Chắc chắn các bạn không hề biết rằng vẫn còn 1% dân số thế giới có xương sống cổ sót lại từ thời bò sát. Một số người có nó ở bên trái hoặc bên phải, một số người khác có cả ở hai bên. Chúng không có chức năng hữu ích gì cho chúng ta mà còn gây ra chèn ép mạch máu, dây thần kinh quanh cổ dẫn đến cơn đau vai, cổ, nên theo các nhà khoa học, tốt nhất nó nên biến mất. Và nếu đúng như dự đoán của các nhà khoa học, trong tương lai, bộ phận này có thể biến mất do không có vai trò gì trong hoạt động của con người. Bốn, ruột thừa. Cái tên này là nỗi ám ảnh của bất kỳ ai và tất cả chúng ta đều hy vọng không bị nó gọi tên trong đời. Vì sao? Thay vì ruột già, ruột non, người ta vẫn còn tác dụng đối với cơ thể, thì khúc ruột này gần như không tham gia vào quá trình tiêu hóa thông thường ở con người, nên rất dễ bị viêm nhiễm. Thực tế thì có rất nhiều người đã phải chịu đựng đau đớn do bị nó hành hạ, và biện pháp duy nhất là phải đoạn tuyệt quan hệ với nó bằng cách cắt bỏ nó ra khỏi cơ thể. Vì vậy mà việc mất nó đi đúng là điều đáng mừng. 3. Cơ bả vai. Chắc chẳng bạn nào chú ý đến bộ phận này trên cơ thể mình đâu. Thật ra, cơ nhỏ này kéo dài dưới vai từ xương sườn đầu tiên đến xương đòn. Ở thời tiền sử thì nó rất hữu ích khi con người vẫn đi bằng 4 chân. Thực tế thì ngày nay, một số người vẫn có một hoặc hai cơ này, nhưng chúng dường như không mang lại tác dụng gì cả. Và theo như quá trình vận động và phát triển, thì những thứ vô dụng sẽ bị đào thải là điều không thể tránh khỏi. 2. Xoang mũi. Có bạn nào đã từng hỏi, hai xoang bên mũi của chúng ta dùng để làm gì chưa? Thực chất đến nay không ai biết lý do tại sao chúng ta vẫn còn khoang chứa chất nhầy này và không biết nó đóng vai trò gì trong cơ thể con người ngày xưa. Trong khi hiện nay, dường như nó chỉ là khả năng làm cho đầu nhẹ hơn, và vì nó chẳng có công dụng gì cho con người nên bộ phận này được dự đoán rất có thể bị triệt tiêu trong tương lai. Một, cơ tai ngoài. Chúng ta đều biết một số động vật như thỏ và chó có thể cử động tai riêng rẽ nhờ cơ kỳ lạ này. Chúng ta cũng có cơ tai ngoài, đó chính là lý do khiến một số người có thể vẫy tai. Tuy nhiên phần đông còn lại chúng ta đã quên mất cách phải làm chúng như thế nào, bởi đơn giản trong điều kiện sống hiện đại, chúng ta không còn phải cảnh giác với các loài thú dữ hay phải kiếm ăn bằng cách săn bắt như loài vượn cổ ngày xưa, nên việc cử động tai hoàn toàn không cần thiết. Do đó, nhóm cơ này sẽ sớm biến mất vĩnh viễn. Nhưng các bạn yên tâm, việc biến mất nhóm cơ này dường như không ảnh hưởng gì mấy đến nhan sắc của chúng ta. Các bạn cảm thấy thế nào nếu 500 năm sau, răng khôn, ngón chân và phần lông dưới cánh tay hoàn toàn biến mất? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn với mọi người trong phần bình luận nhé! Nếu thấy nội dung hôm nay thú vị, hãy like, share video cho nhiều người cùng xem.
Các bạn cũng đừng quên theo dõi thêm những thông tin thú vị trên kênh Thế giới hôm nay bằng cách đăng ký theo dõi nhé. Xin chào!